Thế này nha, đây nha. Bây giờ từ phát nhạc bay, nhưng mà tất cả quý vị là phải hò reo la hết, tạo thành một cái bầu không khí nó sôi động, mãnh liệt lên. Quý vị có đồng ý không? Rồi, quý vị phải làm tất cả những cái gì cho bầu không khí sôi động lên. Quý vị có thể làm tất cả những gì mà quý vị muốn. Quý vị có quyền chạy xung quanh hội chợ, đập bàn, đập ghế, hoặc là về nhà gọi mang đồ niêu xong chảo ở đây gõ đều chẳng được. Muốn làm gì thì làm. Bây giờ sẽ là DJ.